Đã hả ta? Đó, đó. Nè. Đó, chơi cái đó khỏe chưa? Ôi trời ơi. Hay quá, quay lòng cầu thiệt đẹp không? Các bạn này. Cái bạn này thì bạn này cho quay mặt lại. Bạn khỉ à. Ủa cái nãy nói đó là hết rồi, giờ chuyển qua này hả? Ừ, trời ơi đã ta. Nào giờ cái này đâu được chơi đâu. Cô chú thấy chạy ngồi ghế thương không? Mẹ, mai về này mẹ cứ về nè. Thấy thôi. Ăn gì ạ? Ăn gì ạ? Ồ. Biết chưa bột? Nope. Đó thấy không mẹ? Nope. Nope. Dừng lại thì thấy không? Ba cái ba đi, ba đó thấy không? Đó cái ba cái ba đi con. Chào Ba. Kêu ba đây con. Ba cái đó ấy không? Được chứ. Ba hai giây của mẹ ơi. Hả chị ơi, đập tóc bụi đời mà chứ mới ngủ dày á hả? Em chơi mới ngủ dày á hả? Phải không? Hai đắng nữa đó nè. Đắng rồi cân nặng ngại hả? Bồng không? Mẹ bồng không? Đây mà bồng. Ôi trời ơi, tháng rồi nó trai của mẹ nào không mặn hả? tắm chưa? Tắm lại hả? Hả? Cái đây nè. Đây nè Đu ơi. Tháng rồi trai nào ngoại em á. Ui Đu ơi. Hi baby. Hi honey. Get all the fuzzies in here. Hello everybody. How are you doing? Xin chào. Hello everybody, how you doing? Hay ray của mẹ nè, hay ray của mẹ ở đây nè. Hi honey. Cutie pie. Đây. Ready to eat, baby? Yeah, we're ready to eat. Good. Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay là chồng mình ảnh sẽ What do you want to drink? ăn món cánh gà chiên nước mắm. Kêu ba đi con. Hôm nay sẽ quay cho tất cả mọi người cùng xem là chồng mình ăn cánh gà chiên nước mắm nha. Anh thích cái món này lắm. What do you want to drink? I want water. Còn mình đó thì mình sẽ ăn bạch tuộc nướng sa tế nữa. Còn bé Chay thì bé Chay này ăn cháo với gì ngoại? Chay cua với gì nữa? Cua với cà rốt với bông cải. Đó, Chay ăn cháo cua với cà rốt với bông cải. Thì theo như mà cho cái Chay mà con ăn uống á, thì mình cho ăn uống giống Việt Nam mà. Rồi cứ mua rau về, mua đồ ăn về nấu cháo thôi chứ mình không có cho ăn giống Mỹ. Đó. Ăn giống Mỹ dở lắm. Ăn giống Mỹ. Ăn giống Mỹ giờ ẹt không ngon lành gì á. Lucky đó con. Bu bu. Nghe không? Look at what I got, baby. And then I still let to cry. What is it? Healthy water, or healthy something. There was powder up here, and then you push that down and shake it. Yeah. It's called Karma. Baba. It has, guess how many sugars it has? Oh, 3 grams. that's a lot. That's still a lot. Water doesn't. Baby, Huh? baby. That's not a lot. 25 grams is in a can of Coke. Oh, let me go over there and show everybody.
25 grams of sugar is in a cup. Dạ. Đây bây giờ để cho mọi người coi bữa ăn hôm nay nào. Đây cái dĩa này của ba mình nè, các bạn biết gì không? Cái này là con hào đó, ở gì đâu bào ngư. Bào ngư mẹ nấu với gì mẹ? Mẹ nấu với dầu hào, dầu mè với nước tương. Dầu hào, dầu mè, nước tương. Đó. Cho chút gia vị. Còn đây cánh gà chiên nước mắm. Còn đây là con bạch tuộc của mình nè. Đó. Đã không? Còn chồng mình anh ăn sẽ ăn cái cánh gà chiên nước mắm gì đây này với bánh mì, anh rất là thích ăn bánh mì. Này. Á chạy. Á chạy dây cười ăn ngồi với ba cười nó hả? Dây cười ăn ngồi với ba cười nó hả? Hey! It's freezing out today. It's raining all day long. Maybe leave it crack. Yeah, I'll leave it crack a little bit, but I don't. Sáng giờ con nhà mẹ hả? Con nhà ở ngoại hả? Sáng giờ con ở ngoại à? Cái giờ con ở ngoại hả? Nè Lucky nè. Nó Lucky nè. Lucky không mày. Lucky ơi. Lucky à? Lucky mới ăn xong no nê phải không? Khỏe rồi phải không? Becky just got a meal. Yeah. Đó Lucky á, con thấy Lucky không? Ok. Come over and eat baby. Okay. Rồi, bắt đầu ăn nha mọi người. Mình đây nè, mực của mình nè. Quên hồi nãy quên giới thiệu nữa. Có tôm luộc nữa. Mẹ mình luộc thêm vài con tôm. You want it so I can peel it up for you? Mm-hmm. Yeah. Đây. Mình phải gỡ cái tôm này cho mình. Chồng chị Nhi á, biết gỡ tôm, biết gỡ đồ ăn hết. Không gỡ rồi, không gỡ chỉ lưng rồi ra anh làm bài bản lắm nha. Huynh này mệt quá. Chọc fancy quá. Nè ba bây giờ con gỡ cho ba con tôm ra, ba chấm với cái nước này nè. Nào giờ bữa giờ ba chưa ăn cái này, quên nữa, mẹ nữa. Thôi được rồi. Thank you. Chấm nước gì? Cái nước này là nước sốt này nè, gọi là cocktail sauce. Cocktail. He have never tried before. What's that? Không, I'll give you. Yeah, give him one. Yeah, absolutely. Đó, chồng mình bữa nay ăn cánh gà chiên nước mắm nè. Anh thích cái món này lắm. How is it baby? It's really good. Nè, chấm với này. Rồi ba thử coi. Chắc ăn cái này mà uống bia ngon lắm á. Thôi để lấy cái khăn giấy ra. Babe, can you grab me another plate? Huh? Another plate I can eat off of? Cái này mềm không? Sao ba? Lạ không? Chua phải không? Ăn miếng ăn cái cánh gà một chút đi. Chân rình. Gotta do like this. Oh, You can't zoom in. you have to cover your face. Rồi hổ nữa cho gia vị sẵn rồi. Còn hẳn là mua gì ăn liền luôn. Đó không. Ngon mà. Ngon. Đường luôn. Không ai cho đi ăn chứ ngồi cho cắp miệng. Rồi. Mình nó phải là Thôi cắp miệng. Giờ ăn bạch tuộc. Ba con cắt cho ba nửa miếng bạch tuộc nè. Cái này ngon nha. Ngon ha. Mẹ mình ở nhà chiên cánh gà, còn mình là về là mình mình pha nước mắm với nước đồ vô. Ba.
Bà hai tội nghiệp, bà hai ăn cái này không được. Oh, how was your day at work, honey? Cái răng bà hai yếu quá. Tốt không Oh bà? my god, super busy. Oh yeah. I thought I would. I was finished at 6:15, but I ended up have more client coming. Oh no. More client. Ngon. Ừ. Hả? Ngon lắm. Ngồi đói bụng. Hả? Chị nói nãy là ngồi đói bụng. Có bụng không? Bởi vì con nói con cho con gì trễ con ghét. It's so funny that Jason came over today, Thấy không? Nên Quynh không mời bà and it's là all cha. rainy and crappy out. Nó chịu lại. He couldn't even go over on the boat. Con hỏi không muốn ở lại không chịu. Ở lại ba mẹ nó nấu cơm mà ăn không chịu. And he didn't have work today, so they Cái told him này not to về come khuya in á. till Monday. Ừ. Yeah. Đó là nó muốn về khuya. But he's a machine operator. Chứ mà chờ con tới giờ. He told me that he got laid off for one day. Dài quá dài. Bữa hỏi là nấu làm sao mình thịnh. Hầm lâu lắm. Nó Cắt nào. Dài dữ lắm. Nhẫn nhìn cũng chuẩn mực không á. Ba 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 ba. Ngoài cầm máy lên quay chay chay cái mà cầm ở dưới ngoài để chĩa thẳng cái máy vô đó. Đó, thẳng chay chay không phải vậy. Đó. Đây này con, qua đây, nhìn Đó, quá. thấy rồi đó. Đây đó, tôi đang đứng đó. Mình đứng kế bên tội nghiệp em ha. Hả? You want more shrimp baby? Yeah, Baba. Sure. Ban mua con tôm nữa không? Ăn từ. Cái này dài kinh. Đúng rồi, hầm lại. Ngon à. Cũng dài. Con nhai của ông Lương. Vậy hả? Nè thử coi. Thử những xí thôi chứ. Rồi. Chấm. Look at Jay. Ừ. Đúng rồi. Đỏ hết miếng này vô mà nhai. Rắn. Nha. Nè. Ba ăn cái này với mắm đi. Đó bà đó. Mấy cô Đó nghe đó không? bà nghe không? Mấy cô Bà- xuống bà- nghe. Đó bà. Where's mama? Sao không kêu mẹ? Hả? Dặn luôn, dặn chay chay luôn. She's saying ba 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 ba. Ở tiệm nó làm trúng hả nào? Ba. Trời ơi. Kêu Phương không? Ba. Ba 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 ba. Ba hoài luôn. Mốt tránh kêu ba nó bằng ba rồi. Mốt kêu bằng ba. Thường mấy đứa con nít Mỹ bên đây á, nó kêu bằng đa là dad á. Mà con này là ba này. Ngộ á. Mốt chắc nói tiếng Việt giỏi nè. Rồi bữa hổm Là ba ăn thêm Ở tên. nhà ta bắt tập kêu ba vậy. Nè. Cái này ngon mình đi dai quá, nước ngon kia. con mua này vậy nha. Ba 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 Lên ba được ba ăn ba. á. Có mắt không? Ba ba. Ghê không có? Nè hả? Nó lót cô Quỳnh em ăn mà. Rồi em làm ăn thay đổi bữa cũng được. Có ăn tàu hũ ngon chứ bộ. Đậu hũ chứ. Oh man, she's really drinking it. Thirsty. Khách con, phải không? Đúng rồi, con còn làm đó xong mà nó nói tao muốn phở, nó bị điện thoại tao order cho tao gọi cho. Giờ nó order xong giờ chụp hình tôi phở lại con. Họ đem tới luôn hả?
Đâu có con làm nó xong nó chạy đó nó lấy. À. They're drinking Nhắn chụp pho. hình tô phở ra đây. Chụp hình tô phở. Doesn't look like she garnished it. Nó ghi ngon quá. Hồi Vinh đó rồi. Phở Vinh đó. Chỗ con là Phở Vinh gần xa. Chỗ đó chỗ con Phở Vinh 15 phút. Ba, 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 ba. Ba, ba, ba. Ba ba. Ba, ba, ba. Ooh, has an ugly face. À ba à ba. À ba à ba à ba. Gì con? Baby. Last shrimp. Cô chim lộn con cuối cùng. And this is the last thing I'm gonna eat. Dạ. Vô phu. Uh-huh. Ngon rồi đó. Nè. Đúng không? Miệng rồi. Cái này còn cái trong đâu cái con mắt là sao? Nè ba. Chút này nó mềm. Còn nguyên con luôn nè. Cái đã không? Cái này hả, cô mua có này có 8 đồng con với mấy. 8 đồng là cỡ 160 ngàn. Is that Hai the con. Baby? Rẻ vậy mày hả? 160 ngàn, 180 ngàn hai con. Was that the head of the squid? Ba nè. Hey baby, try some. Okay. Cho chồng mình thử So bà tuột. Ảnh là không thích mấy cái này không? Không ăn nhiều đâu. How is it? the flavor is good, the texture is not. I don't like squid. Cái vị thì ngon nhưng mà cái chất rồi cái gì còn là con biết. Cái nó dai quá giống nhai giống như là bánh xe. Cái gì con? Đồ mẹ đó. Đồ mẹ đó. Thấy chưa? Đó. Vào đây mẹ. Cái mẹ đi. Đó, bà qua mẹ thấy không? Thường nó sức. Thường giấm á. Sáng giờ xa mẹ. Sáng giờ em xa mẹ em á hả? Sáng giờ xa mẹ. Sáng giờ em xa mẹ của em á hả? Bữa đây mẹ. Ngoại, cầm con rồi. Mẹ của em ở trường là cô giáo mến thương, cô yêu em vô cùng. Hai, con kêu ba đi. Ba. Tự nhiên ấy, mẹ lại cái là đầu mẹ thấy không? Nó đứng khỏe ru luôn á. Nó đứng không cần rồi. Con cảm thấy là đứng nó không cần phải ấy được đó. Phá, no. Con nhìn nha. Nope. Vuốt tóc em qua. Ngoại mệt đúng không? Ngoại nó vuốt tóc quá. Em đẹp rồi. Em đẹp rồi. Em đẹp rồi. Đó. Anh xuống đây, con anh xuống với mẹ. Anh xuống. Bây giờ mình phải làm anh xuống nè. Anh xuống. Anh đấy, anh. Đó.
Sao? Mày thấy nó đứng không mày? Sao? Cho cô chú coi này chị cái Ủa mà mày nãy giờ mẹ có nhìn vô đây? cái chị chuyền đẹp nè đó. Ôi chị xấu quá. Cái Này chị xấu chị quá. cái chuyền đẹp nè cô chú ơi. Kiếm gì? Kiếm gì để phá? Kiếm gì để phá? Ba đâu? Đi đi. Xích đu tiên Hồng Trần cứ vợ đi. Xích đu tiên Hồng Trần cứ đợi. Xích đu tiên cà liên bi rờ. Cột qua kèo là kèo qua cột. Chú bán dầu qua cầu mà te. Chú bán ếch ở lại làm chi? Con le le đánh trong thổi kèn. Con bìm bịp thổi tò tí te tò te. Yeah! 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 Woo! Anh xuống đây. Đó, móc đây, lấy cái tay móc cái miệng đi xong rồi ói. Trời ơi, nó chồm xuống nó lấy cái khăn. Trời ơi, nó chồm xuống nó lụm cái khăn. Trời đất ơi. Cá nha, mà lấy con cá cho con nha. Mình làm cái đó hết sợ. Nó sợ làm chi để cho nó đừng sợ chứ. Để nó ôm nó ngủ chứ. Đây nằm dưới là nằm bụng mẹ nè, nằm đây. Anh xuống. Anh xuống con, anh xuống cái kỹ. Anh xuống nghỉ mệt, Đừng sợ rồi để nó là anh xuống nghỉ mệt đây. Anh xuống nghỉ mệt đây. Bu bu. Hên có cái kia. Có cái mền. Anh xuống mẹ coi coi. Anh. 1 2 3 anh. Cái này lỉ tay. Anh xuống đây con, anh xuống mẹ thương, anh xuống. Tính gì đó? Tính hip hop hay gì? Tính quay đầu hay gì? I love you baby. I love you baby. Oh, I thought you were talking to me. I was gonna be like, I love you too, honey. No. She's okay. I love baby. I love baby. Yeah. Đó. Đó. Bận rồi đó. Ui trời. Nằm xuống đây con, nằm xuống con, anh xuống đây. Chạy. Anh xuống. Nói thiệt nè, bây giờ anh xuống nè. Ba kìa. Chị tao chỉ có đâu mà.
Này, lại đây, bò lại đây. Ba bò lại với mẹ nè, con lại đây. What Con are you doing? lại đây. Are you coming around? Yeah, lại đây. Để đây ba người mình. Ôi trời. Oh, you got me. Oh my gosh, please. That bracelet has got to go. Which one? This one. Oh yeah. It scratches me in the face all the time. Ủa mới ngủ dậy còn ngáp gì nữa? Ok baby, say bye to everybody. Okay, bye bye everybody. Thì xin cảm ơn tất cả mọi người đã xem cái video clip này nha. Đây nè. Đó, ba người nè. Hy vọng là tất cả mọi người thích cái video clip này. Thích đi đây luôn nè. Đó ấy hơn. Thì hy vọng mọi người sẽ tiếp tục ủng hộ cho cái kênh YouTube của gia đình mình nha. Chào tạm biệt tất cả mọi người. Bye bye. Đây là bye bye rồi mọi người nè. Đây con bye bye mọi người nè.